Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tôi đã từng nghĩ, chỉ cần mình yêu đủ nhiều, thì anh sẽ không phản bội. Nhưng sau 7 năm chờ đợi, thứ tôi nhận lại là một người phụ nữ khác nằm trong vòng tay anh. Ngay khoảnh khắc tôi buông bỏ, lại có một người đàn ông khác, đỏ mắt, ôm lấy tôi từ phía sau. Đừng lấy ai cả, cô dâu hôm đó, nhất định phải là em. Gọi điện báo bạn trai tôi sẽ về nước. Lại nghe anh ta hỏi bằng tiếng Tây Ban Nha. Cậu định khi nào nói với Trung Uyển? Là đã nuôi một nữ sinh đại học. Bạn trai tôi cũng đáp lại bằng tiếng Tây Ban Nha. Tôi sẽ không nói với cô ấy. Tôi nghe xong mà đầu óc trống rỗng. Chắc anh ta quên tôi học chuyên ngữ. Tôi du học ngành tiếng Tây Ban Nha. Nên tôi quyết định không về nữa. Ở lại phát triển sự nghiệp. Chỉ sau 3 tháng ngắn ngủi, tôi đã khiến mình trở thành một ngôi sao đang lên. Truyền thông khắp nơi đều đưa tin về tôi. Tiêu Tư Thần thấy báo đăng tin về tôi, liền gõ cửa văn phòng Hàm Nghĩa và đưa máy tính bảng cho anh ta. Trung Uyển chẳng phải nói sẽ về sao? Sao lại phát triển ở nước ngoài? Có phải cô ấy phát hiện chuyện giữa cậu và Bạch Tiểu Khả không? Hàm Nghĩa nhìn ảnh tôi, thoáng chột dạ trong tích tắc. Không thể nào, trừ khi các cậu bán đứng tôi. Tiêu Tư Thần đấm anh ta một cú. Bán đứng cậu? Cậu làm chuyện bẩn thỉu như thế, bọn tôi còn che giấu cho cậu. Cậu còn dám bảo bọn tôi bán đứng? Cậu quên Trung Uyển cũng là bạn tôi sao? Hàm Nghĩa nghe vậy thì hoảng loạn, lập tức nhắn tin cho tôi, hỏi tôi bao giờ về nước. Tiêu Tư Thần thấy bộ dạng anh ta mà tức cười. Tốt nhất cậu nên xử lý Bạch Tiểu Khả trước khi Trung Uyển trở về, không thì biết dọn dẹp sao cho nổi. Tôi tự biết phải làm gì. Tự biết á? Lúc hai người gặp nhau rồi, cậu tính đối mặt kiểu gì? Tiêu Tư Thần lườm anh ta một cái. Tôi đã hoàn tất việc rèn giũa ở nước ngoài. Trong một buổi phỏng vấn, tôi thông báo mình sẽ về nước. Tiêu Tư Thần thấy tin tức đó, lập tức đi tìm Bạch Tiểu Khả. Anh ấy gọi một ly cà phê và bắt đầu nói chuyện với Bạch Tiểu Khả. Tiểu Khả, hãy rời xa Hàm Nghĩa. Bạch Tiểu Khả ngây người. Cô cúi đầu, mắt đỏ hoe. Tôi biết mình làm vậy là sai, nhưng tôi bất lực. Tôi cần tiền chữa bệnh cho mẹ. Tiêu Tư Thần vội nói, tôi có thể giúp cô. Tôi đảm bảo bác gái vẫn sẽ được điều trị. Bạch Tiểu Khả nắm chặt tay, em không nhận tiền anh. Em không thể rời xa anh ấy. Tiêu Tư Thần sững người. Chẳng lẽ em đã thích Hàm Nghĩa rồi? Bạch Tiểu Khả lập tức lắc đầu, em không có. Làm sao em thích được anh ấy? Thật sự không có. Em thực sự không thích. Tiêu Tư Thần không nói gì, quay người rời đi. Trước khi đi còn nói, Trung Uyển sắp về rồi. Tiểu Khả, tự em suy nghĩ cho kỹ. Bạch Tiểu Khả đứng đơ ra. Dĩ nhiên cô ta biết tôi là ai. Đó là cái tên Hàm Nghĩa hay gọi khi say. Hàm Nghĩa cũng xem cuộc phỏng vấn của tôi, nhưng lại đi tìm Bạch Tiểu Khả. Tôi sẽ chuyển cho cô một khoản như đã hứa. Căn hộ này cũng cho cô. Từ nay đừng xuất hiện trước mặt tôi nữa. Về phía bác gái tôi sẽ lo liệu. Cô không cần lo. Bạch Tiểu Khả níu lấy áo anh. Cho em tổ chức sinh nhật lần nữa được không? Hàm Nghĩa nghĩ một lát. Sinh nhật anh là tuần sau, còn tôi tháng sau mới về. Chắc cũng không sao. Nên anh ta đồng ý. Tiệc sinh nhật đông người, toàn là bạn Hàm Nghĩa. Anh ta tất nhiên không lạnh lùng. Bạch Tiểu Khả ngồi bên cạnh, tiếp khách như nữ chủ nhân. Anh ta chẳng thấy gì lạ, nhưng sắc mặt Tiêu Tư Thần thì không ổn. Khi đến lúc thổi nến, mọi người bắt đầu hò reo, hôn đi, hôn một cái đi. Bạch Tiểu Khả mặt đỏ bừng, cúi đầu ngại ngùng. Mấy cô gái còn reo, hôn nhanh đi. Tổng Hàm ngại quá kìa. Hàm Nghĩa cúi đầu nhìn Bạch Tiểu Khả bên cạnh, bỗng có chút rung động. Bạch Tiểu Khả ngẩng đầu nhìn Hàm Nghĩa, ánh mắt họ trở nên mờ ám. Đúng lúc đó, cửa phòng bị đẩy ra. Tôi mặc váy trắng bước vào. Tôi đến muộn rồi nhỉ? Nghe thấy tiếng, mọi người đều quay lại nhìn. Ngay lập tức không khí mờ ám biến thành lúng túng. Tôi nhìn Hàm Nghĩa đầu tiên. Anh ta chững chạc hơn trong trí nhớ của tôi. Rồi tôi nhìn sang cô gái kia, không nhịn được cười nhẹ. Kiểu Bạch Liên Hoa đây mà. Cả phòng im lặng. Tôi, Trung Uyển, chẳng ai chào đón tôi sao? Chưa kịp nói hết câu, Hàm Nghĩa đã ôm chầm lấy tôi. Bên cạnh, Bạch Tiểu Khả chỉ biết buồn rầu. Mọi người thấy cảnh đó càng thêm lúng túng. Vài cô gái tụ lại với nhau, nhìn về phía Bạch Tiểu Khả, ánh mắt đầy khinh miệt và chế giễu. Mặt Bạch Tiểu Khả đỏ bừng chuyển sang trắng bệch. Cô ấy gần như không đứng vững. May mà Tiêu Tư Thần kịp đỡ cô ta. Thôi nào, tụi tôi không đến đây để ăn cẩu lương đâu. Muốn tình tứ thì về nhà mà tình tứ nhé. Vài người bạn trêu chọc. Hàm Nghĩa buông tôi ra, nhìn thấy mặt tôi,
ánh mắt đầy vui mừng và yêu thương. Nghe mấy lời đó, anh ta thật sự nắm tay tôi định rời đi. Đừng đi thật chứ. Hiếm khi mới tụ họp đấy. Hơn nữa tụi tôi cũng muốn gặp Trung Uyển mà. Bao lâu rồi chưa gặp. Mọi người vừa nói, vừa tiến đến kéo tôi ra khỏi vòng tay Hàm Nghĩa. Sau đó lần lượt chào hỏi. Tôi đáp lời từng người một, rồi bị đẩy đến trước mặt Tiêu Tư Thần. Tôi nhìn anh, giang tay ra. Sao trông có vẻ lạnh lùng thế? Không ôm tôi một cái à? Nghe cách xưng hô quen thuộc, Tiêu Tư Thần cười rồi ôm tôi vào lòng. Tôi vùi mình vào ngực anh ấy, khẽ nói, thật sự rất nhớ anh. Hàm Nghĩa thấy chúng tôi ôm nhau mãi, anh ta hơi khó chịu, bước lại, rồi kéo tôi khỏi vòng tay Tiêu Tư Thần. Thăm hỏi đủ rồi thì thôi chứ. Tiêu Tư Thần làm bộ mặt bị tranh giành. Ôi chao, ghen à? Hàm Nghĩa liếc anh một cái, không nói lời nào, chỉ siết chặt lấy tôi hơn. Đầy chiếm hữu. Anh không cười trước câu trêu đó, ánh mắt đã hướng về phía nữ chính đang suýt bật khóc. Cô gái này tôi chưa từng gặp nhỉ. Lúc đó Tiêu Tư Thần đã ôm Bạch Tiểu Khả vào lòng, gượng gạo giới thiệu, bạn gái tôi. Nghe xong tôi tròn mắt ngạc nhiên. Lão Tiêu, anh có người yêu rồi à? Tiêu Tư Thần buông Bạch Tiểu Khả ra, rồi vỗ nhẹ vào trán tôi. Nói gì vậy hả? Tôi đưa tay ra trước mặt Bạch Tiểu Khả, chào bạn. Tôi là Trung Uyển, bạn gái của Hàm Nghĩa. Bạch Tiểu Khả rụt rè đưa tay ra. Tôi bắt tay cô ấy. Ánh mắt lướt qua đánh giá cô ấy. Cô đừng khách sáo. Chúng ta đều là bạn thân cả. Tôi và lão Tiêu quen nhau từ đại học. Gần 7 đến 8 năm rồi. Tiêu Tư Thần chen vào. Là gần 9 năm rồi đấy. Ra nước ngoài xong quên hết nhỉ. Tôi cười nhẹ, nghe ra giọng oán trách rồi nha. Trước đây ai cũng ủng hộ tôi mà. Hàm Nghĩa vẫn ở bên cạnh Bạch Tiểu Khả. Trong lòng khó chịu không yên. Anh nhanh chóng kéo tôi ngồi cạnh. Nhỏ giọng hỏi, quà sinh nhật của anh đâu? Tôi nghiêng đầu trêu, em về sớm thế này còn chưa đủ à? Không tính là quà sao? Hàm Nghĩa mỉm cười, tính chứ. Giữa chừng tôi đi vệ sinh. Hàm Nghĩa nhìn Bạch Tiểu Khả nãy giờ im lặng. Tiểu Khả, em về đi. Bạch Tiểu Khả tưởng mình đã không thể buồn hơn. Không ngờ một câu của Hàm Nghĩa lại khiến cô đau đớn hơn nữa. Cô ấm ức nói, em không đi. Anh đã hứa với em, cho em ở lại qua sinh nhật mà. Một cô gái không nhịn được lên tiếng. Đừng làm tình hình khó coi. Chính chủ đã quay về rồi. Cô còn là gì ngoài vai thế thân? Đúng lúc tôi đẩy cửa bước vào. Ai là thế thân? Hàm Nghĩa thấy tôi xuất hiện, liền gạt tay Bạch Tiểu Khả đang kéo anh ra. Một tiếng bốp vang lên. Tay cô ấy đau nhói, nhưng tim còn đau hơn. Mặt cô trắng bệch. Cô đau khổ nhìn Hàm Nghĩa. Âm thanh đó cũng khiến tôi chú ý. Tôi liền nhìn thấy Bạch Tiểu Khả đang nắm chặt tay Hàm Nghĩa. Tôi lập tức nhíu mày lại. Ánh mắt lướt giữa Hàm Nghĩa và Bạch Tiểu Khả. Cô chẳng phải là bạn gái của lão Tiêu sao? Hàm Nghĩa lập tức đứng dậy bước về phía tôi. Tôi giơ tay ngăn lại, đứng yên. Sau đó quay sang nhìn Triệu Hoan. Cậu nói xem ai mới là thế thân. Triệu Hoan cười gượng, Trung Uyển à? Không như cậu nghĩ đâu. Bọn tớ chỉ đang tám chuyện thôi mà. Tôi bật cười lạnh. Tưởng tôi là đồ ngốc à? Phản ứng đó mà là tám chuyện sao? Tôi nhìn sang Tiêu Tư Thần, lão Tiêu. Cô ta thật sự là bạn gái anh sao? Tiêu Tư Thần im lặng hồi lâu rồi mới lắc đầu. Tôi chuyển ánh nhìn sang Hàm Nghĩa, vậy là bạn gái của anh. Hàm Nghĩa vội vàng phủ nhận, không phải. Bạn gái của anh chỉ có em thôi. Tôi giơ tay tát Hàm Nghĩa một cái, đồ khốn. Phiền anh tự đi mà giải thích với ba mẹ anh. Và cả ba mẹ tôi. Về những việc bẩn thỉu anh đang làm. Tôi thật sự mù mắt rồi. Nói xong tôi quay người bỏ chạy. Trung Uyển bật dậy đứng lên. Cô bước tới trước mặt Hàm Nghĩa. Đẩy anh ta, còn không mau đuổi theo. Hàm Nghĩa lúc này mới phản ứng rồi đuổi theo. Sau khi đuổi kịp, anh ta bắt đầu giải thích. Anh với cô ta không có gì cả. Người anh luôn yêu là em. Trung Uyển, anh xin em. Đừng như vậy, tha thứ cho anh đi. Tôi đưa tay bịt tai, em không muốn nghe. Hàm Nghĩa, chúng ta hãy bình tĩnh lại. Giờ em không biết anh nói thật hay giả. Em đã không còn tin anh nữa. Em cần thời gian suy nghĩ. Tạm thời đừng gặp nhau. Hàm Nghĩa lạnh cả người. Em định bỏ rơi anh sao? Chúng ta cứ tạm xa nhau đi. Anh hãy giải quyết mớ quan hệ rối rắm đó. Rồi hãy nói chuyện lại sau. Hàm Nghĩa lập tức đồng ý, được. Anh sẽ xử lý xong. Giải quyết rồi sẽ nói chuyện lại. Lúc đó chúng ta nói tiếp. Tôi suy nghĩ một chút rồi gật đầu. Tiêu Tư Thần đưa Bạch Tiểu Khả về nhà. Rồi mới quay lại căn hộ. Khi đến trước cửa, tôi đã ngồi sẵn ở đó.
mặc váy trắng, run rẩy trong gió lạnh. Tiêu Tư Thần sững sờ, không tin nổi. Chớp chớp mắt, tôi ngẩng đầu thì thấy anh ấy đứng chết lặng. Rồi tôi dựa vào lòng anh, khẽ oán trách, sao giờ anh mới về? Tiêu Tư Thần lúc đó hối hận vô cùng, thấy mình không nên đưa Bạch Tiểu Khả về. Anh vừa xin lỗi vừa bế tôi vào nhà, để lát anh đưa em chìa khóa. Lần sau em cứ vào thẳng luôn. Đến rồi còn không gọi cho anh. Em gọi là anh đã về rồi mà, tôi hỏi lại. Khi nào anh biết chuyện giữa họ? Tiêu Tư Thần né tránh, không nhìn tôi, quay đầu sang hướng khác, tránh ánh mắt tôi. Tôi lập tức hiểu sự do dự ấy. Tôi khẳng định nói, là anh đã biết từ đầu. Tôi nhếch môi cười khổ một tiếng. Vậy là ngay từ đầu anh đã biết rồi. Vậy mà anh không nói cho em biết, còn giúp anh ta lừa em. Tiêu Tư Thần im lặng. Anh cúi đầu, xin lỗi. Tiêu Tư Thần, chúng ta vẫn là bạn chứ? Anh vội đáp lời. Tất nhiên, chúng ta luôn là bạn mà. Tôi ngẩng đầu nhìn anh, trong mắt toàn là thất vọng. Suốt hơn 2 năm qua, em nhắn tin cho anh bao nhiêu lần? Có lần nào anh định nói thật với em không? Em hiểu rồi. Tôi hất tay anh ra, đứng dậy định đi. Tiêu Tư Thần lập tức kéo tôi lại, em định đi đâu? Tôi quay đầu nhìn anh. Tiêu Tư Thần, anh còn là Tiêu Tư Thần mà em từng biết sao? Rồi không quay đầu lại mà rời đi. Tôi rời khỏi nhà Tiêu Tư Thần rồi về nhà mình, cùng ba mẹ đến gặp vài vị trưởng bối. Trong đó có cả ba mẹ Hàm Nghĩa. Tiểu Uyển lớn thật rồi, ngày càng xinh đẹp. Phải đấy, không chỉ xinh mà còn giỏi giang, giờ còn là tài nữ cơ mà. Tôi khoác tay mẹ, luôn mỉm cười đúng mực. Nghe lời khen của các bác, tôi chỉ cười nhẹ. Dì Tôn quá lời rồi ạ. Mấy tin báo chí viết linh tinh thôi. Con gái vẫn là tốt nhất. Xem Tiểu Uyển còn biết đi theo ba mẹ, không như thằng con nhà tôi, chả biết biến đâu mất, tìm cũng không thấy. Gần cuối buổi gặp mặt, tôi cuối cùng cũng thấy người mình muốn gặp. Thẩm Nam Khanh, cậu của Hàm Nghĩa, con trai muộn của dòng chính nhà họ Thẩm. Giờ anh 29 tuổi, chỉ hơn Hàm Nghĩa 4 tuổi. Anh đang nằm trên ghế mây tầng 2 tắm nắng, trên mặt phủ một quyển sách. Tôi làm phiền giấc nghỉ của anh. Anh có vẻ không vui. Vừa định mở mắt nhìn tôi, thì thấy thấp thoáng dưới tà áo dài là đôi chân trắng nõn, thon dài. Thẩm Nam Khanh nuốt khan một cái, ngón tay khẽ miết lên vỏ ghế. Tôi cúi nhẹ người, khiến đôi chân càng thêm thẳng tắp. Tôi mỉm cười hỏi Thẩm Nam Khanh, anh cũng thích quyển này hả? Tôi tìm khắp mấy hiệu sách đều không có. Cho tôi mượn xem một chút được không? Thẩm Nam Khanh ngồi dậy khỏi ghế mây, không chần chừ đưa sách cho tôi. Tôi mừng rỡ đón lấy. Lúc nhận sách, tay tôi lỡ chạm vào tay anh ấy. Thẩm Nam Khanh rụt tay lại, khẽ chạm lên sống mũi mình. Lập tức cảm thấy hương hoa hồng vương trên mũi. Trung Uyển nhìn Thẩm Nam Khanh. À, em là Trung Uyển. Còn anh tên gì vậy? Thẩm Nam Khanh khẽ nhướng mày. Tôi lấy điện thoại ra. Chúng ta trao đổi liên lạc nhé. Khi đọc xong quyển này, em sẽ mời anh ăn cơm. Thẩm Nam Khanh cười rồi cũng lấy điện thoại. Chúng tôi kết bạn với nhau. Sau khi về từ buổi tiệc, tôi ngoan ngoãn ở nhà đọc sách. Đọc xong mới mở hộp thư. Là tài liệu tôi nhờ thám tử điều tra về Bạch Tiểu Khả. Hôm nay cô ấy làm ở quán cà phê, nên tôi tìm đến đó. Chào mừng quý khách. Xin hỏi chị dùng gì ạ? Bạch Tiểu Khả ngẩng đầu, nụ cười đông cứng. Tôi liếc nhìn cô vài lần, rồi chọn ngồi gần cửa sổ. Làm ơn cho tôi một ly latte. Sau đó, Bạch Tiểu Khả mang cà phê ra đặt trước mặt tôi. Mời chị dùng ạ. Tôi dùng thìa khuấy nhẹ cà phê. Tôi muốn hỏi cô, lúc làm người thứ ba của Hàm Nghĩa, cô biết anh ta đã có vị hôn thê chứ? Bạch Tiểu Khả mặt tái đi, mắt đỏ hoe. Tôi hỏi tiếp, vậy cô có biết tôi và Hàm Nghĩa đính hôn không phải do cha mẹ sắp đặt, mà vì thật lòng yêu nhau, là tình yêu thật sự? Bạch Tiểu Khả siết chặt tạp dề, trong đầu nhớ lại một lần Hàm Nghĩa say xỉn tìm đến cô, miệng cứ gọi mãi cái tên Trung Uyển. Cô nhíu mày. Diêu Cầm bên cạnh thấy Bạch Tiểu Khả mặt tái đứng ngây ra đó, cũng nhíu mày, định bước tới, thì nghe tôi nhắc tới tên Hàm Nghĩa. Diêu Cầm tưởng tôi là thiên kim mê Hàm Nghĩa, tới gây chuyện với bạn gái chính thức, nên lập tức gọi điện cho Hàm Nghĩa. Lúc Hàm Nghĩa nghe máy, anh ta đang ở với Tiêu Tư Thần. Thấy sắc mặt anh thay đổi, Tiêu Tư Thần liền hỏi có chuyện gì. Hàm Nghĩa cau mày. Là Diêu Cầm gọi, nói có người đến gây chuyện với Tiểu Khả. Tiêu Tư Thần mặt cũng sầm xuống. Cậu còn chưa dứt khoát với cô ta. Hàm Nghĩa cũng khó coi. Hôm đó vốn định nói rõ ràng với Bạch Tiểu Khả,
Ai ngờ mẹ cô ấy lại phát bệnh nặng. Anh lại ở lại bên cô thêm một đêm. Lời muốn nói cũng không nói được. Nhìn biểu cảm của Hàm Nghĩa, mặt Tiêu Tư Thần đen hẳn lại. Cậu định đi thật à? Hàm Nghĩa nghiêm mặt, tôi sợ là anh họ của Tiểu Khả. Tiêu Tư Thần cau mày. Anh họ của Tiểu Khả, tôi từng gặp. Là tên nghiện cờ bạc vô dụng. Hay đánh Tiểu Khả đòi tiền. Tôi đi cùng cậu. Biết Bạch Tiểu Khả gặp chuyện, Hàm Nghĩa liền cùng anh em đến tiệm cà phê. Lập tức kéo cô ấy về phía mình. Ai bắt nạt em? Hàm Nghĩa quay đầu nhìn. Vừa đúng lúc chạm ánh mắt tôi. Anh ngẩn người tại chỗ. Tỉnh táo lại liền hất tay Bạch Tiểu Khả. Cô bị hất trúng bàn bên. Ngơ ngác nhìn Hàm Nghĩa không tin nổi. Trung Uyển, anh bước tới 2 bước, không phải vậy đâu. Trung Uyển, anh không có. Tôi lập tức đứng dậy lùi lại khi anh tiến gần. Đừng lại gần tôi. Hàm Nghĩa, tôi thật sự thất vọng về anh. Anh khiến tôi buồn nôn. Nói xong, tôi hắt thẳng ly cà phê vào mặt anh. Rồi quay đi. Rời đi một cách dứt khoát. Hàm Nghĩa lau cà phê trên mặt. Đang định đuổi theo. Thì bị Tiêu Tư Thần chặn lại. Cậu đừng kích thích cô ấy nữa. Tớ lo cô ấy sẽ xảy ra chuyện. Để tớ đi xem sao. Còn cậu, giải quyết chuyện của mình trước đi. Bạch Tiểu Khả đứng thẳng dậy được rồi. Liền chạm phải ánh mắt của Hàm Nghĩa. Từ nay đừng xuất hiện trước mặt tôi nữa. Càng không được đến gần anh ấy. Lập tức ánh mắt của mọi người trong quán đều trở nên khó coi khi nhìn Bạch Tiểu Khả. Nhất là mấy khách quen. Trước đó, còn tưởng cô gái này là người ngây thơ. Không ngờ lại thủ đoạn đến vậy. Tiêu Tư Thần đuổi theo tôi. Dẫn tôi về thẳng căn hộ của anh ấy. Vừa bước vào nhà, tôi lập tức nhào vào lòng anh. Ôm anh thật chặt. Tiêu Tư Thần, chẳng phải giờ tôi chỉ còn anh sao? Tiêu Tư Thần đau lòng vô cùng. Ôm chặt tôi vào lòng, đừng buồn nữa. Vẫn còn có anh mà. Tôi lại ở lại căn hộ Tiêu Tư Thần một đêm. Hôm sau vẫn như cũ, để lại bữa sáng rồi rời đi. Về đến nhà, tôi phát hiện trong túi có thêm một chùm chìa khóa. Tôi khẽ cong khóe môi. Khóe môi bên trái hơi nhếch lên. Rồi tôi lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho Thẩm Nam Khanh. Anh Thẩm, em đọc xong sách rồi. Anh lúc nào rảnh vậy? Em mời anh ăn cơm tiện thể trả sách nhé. Thẩm Nam Khanh thấy tin nhắn, khóe môi khẽ nhếch. Trong đầu toàn là hình ảnh. Lần đầu tôi xuất hiện trước mặt anh. Tôi vừa nhắn tin với Thẩm Nam Khanh, vừa chuẩn bị cho buổi triển lãm tranh. Chỉ cần vẽ thêm vài bức nữa là có thể tổ chức triển lãm rồi. Tôi muốn vẽ một bức bầu trời sao. Thẩm Nam Khanh nhắn tin hỏi. Biết tôi sắp làm triển lãm và định vẽ một bức về bầu trời sao. Anh lập tức gọi điện thoại đến. Tôi thấy cuộc gọi đến thì có phần ngạc nhiên. Nhưng trong thành phố thì chẳng thấy sao đẹp, nên cũng chẳng có cảm hứng vẽ gì cả. Giọng Thẩm Nam Khanh mang theo chút dụ dỗ. Tôi biết một nơi có thể thấy bầu trời sao rất đẹp. Muốn đi không? Tôi lập tức vui mừng. Thật sao? Thẩm Nam Khanh cười. Đương nhiên rồi. Hay là em mời anh ăn cơm? Anh đưa em đi ngắm sao? Được chứ? Thẩm Nam Khanh không chịu. Lần trước còn nợ anh một bữa cơm kia mà. Tôi cười. Vậy lần sau trả nhé. Tôi đến thẳng công ty Thẩm Nam Khanh. Ngồi trên bàn làm việc của anh. Tổng giám đốc Thẩm chưa tan ca sao? Thẩm Nam Khanh nhìn tôi trước mặt, rồi bấm nút khóa cửa. Đứng dậy tiến gần tôi. Đi thôi. Hôm nay tan làm sớm vậy. Trợ lý thấy chúng tôi ra thì rất ngạc nhiên. Lần đầu tiên thấy sếp tan ca sớm như thế. Tôi ngồi lên xe Thẩm Nam Khanh. Yên tâm để anh ấy cài dây an toàn cho mình. Sau đó, lấy ra một túi thơm bình an từ túi xách. Treo lên xe anh. Thẩm Nam Khanh nhìn tôi, giống như đang xử lý đồ của mình. Không giận chút nào, mà còn mỉm cười dịu dàng. Chúng tôi đến một khu nghỉ dưỡng. Vẫn đang xây dựng, chưa hoàn thiện. Trên đường gần đến nơi, anh quay sang hỏi tôi. Không sợ anh bán em à? Tôi nghe xong liền nhìn anh. Em đáng bao nhiêu đâu? Thẩm Nam Khanh cười. Cũng đáng giá lắm đấy. Tôi cười nhẹ. Nhìn cảnh vật ven đường, chưa mở đâu nhỉ? Thẩm Nam Khanh gật đầu. Em là vị khách đầu tiên đến đây. Ai mà chẳng muốn mình là người đặc biệt. Nghe vậy tôi thật sự thấy rất vui. Xe dừng bên một hồ nước. Tôi xuống xe thấy đầy lá sen trên mặt hồ. Quay đầu nói với Thẩm Nam Khanh. Lẽ ra nên tới vào tháng 6. Thẩm Nam Khanh cười. Đến lúc đó lại dẫn em tới. Tối nay bầu trời ở đây rất đẹp. Em có thể ngắm thỏa thích. Tôi nghiêng đầu nhìn anh. Cười rạng rỡ. Cảm ơn Tổng Giám đốc Thẩm nhé. Thẩm Nam Khanh mỉm cười bước bên tôi. Giới thiệu về nguồn gốc và điểm bán của khu nghỉ. Rất nhiều người ở đây là dân bản địa sống trong làng này. Tôi kinh ngạc nhìn Thẩm Nam Khanh. Anh gật đầu xác nhận. Tôi mua đất của họ.
rồi cho họ thuê nhà ở, còn mở cửa hàng để kiếm tiền. Hiệu quả hơn là tuyển nhân viên mới. Họ còn biết trân trọng nơi này hơn, yêu quý nơi đây. Tôi cười, Tổng Thẩm thật giỏi kinh doanh. Hay là dạy em đi. Thẩm Nam Khanh cúi đầu nhìn tôi đang đứng trước mặt. Được thôi, nhưng phải trả học phí. Tôi lườm anh một cái. Anh thiếu tiền à? Thẩm Nam Khanh nhìn tôi đầy tinh quái. Tôi đâu có nói là tiền. Tôi lập tức thấy tò mò, vậy anh muốn gì? Anh muốn gì nào? Thẩm Nam Khanh im lặng hồi lâu, khiến tôi phải đoán mãi. Cuối cùng mới nói, sau này sẽ nói em biết. Đi thôi, ăn cơm nào. Ăn xong rồi. Trời cũng đã tối. Tôi định đi dạo quanh hồ tiêu thực. Thẩm Nam Khanh chợt lại gần, ghé tai tôi, ngẩng đầu nhìn xem. Tôi ngẩng đầu liền ngỡ ngàng. Trên trời đêm, sao răng khắp bầu trời như rải trong chậu. Từng hạt ngọc sáng lấp lánh. Từ khu nghỉ về, Thẩm Nam Khanh lại bận rộn trở lại. Tôi thấy nghỉ ngơi cũng đủ rồi, nên không liên lạc với anh nữa. Ngược lại thường xuyên nói chuyện với Hàm Nghĩa và Tiêu Tư Thần. Hàm Nghĩa có vẻ thật sự muốn chuộc lỗi, cứ gửi đồ tới chung cư tôi. Dù tôi có phản hồi hay không, cũng nhắn tin hỏi han sáng tối. Tôi nhìn điện thoại đầy tin nhắn, khẽ cau mày rồi tắt màn hình. Tiếp tục vẽ tranh cho buổi triển lãm. Có lẽ tôi đã về nước được một thời gian. Cha mẹ thấy tôi chưa thăm nhà họ Hàn, thì có phần nghi ngờ. Liền bảo tôi đến thăm trưởng bối nhà họ Hàn. Còn hẹn hai nhà cùng ăn cơm. Tôi đành bất đắc dĩ, mang quà từ nước ngoài. Theo về đến nhà họ Hàn. Cô Trung đến rồi. Quản gia nhìn tôi cười tươi rói. Tôi mỉm cười, chú Lưu, bác trai bác gái có ở nhà không? Có chứ. Mời cô vào, tôi xách quả bước vào. Liền thấy phu nhân Hàn đang xem tivi trong phòng khách. Cháu chào bác. Phu nhân Hàn nghe tiếng vội đứng dậy, không quên tạm dừng phim cung đấu đang xem. Tiến đến đón tôi, đến là tốt rồi. Mang quà làm gì? Khách sáo quá rồi. Lúc này Hàm Nghĩa vừa về tới. Phu nhân Hàn thấy con trai cầm hoa bước vào, liền trêu, về bao nhiêu lần, chưa từng mang hoa cho mẹ. Nghe nói Trung Uyển đến là có hoa liền. Có vợ rồi là quên mẹ luôn. Hàm Nghĩa bước đến đưa hoa cho tôi. Tôi vì nể mặt phu nhân Hàn đành nhận lấy. Sau đó liền đưa bó hoa cho phu nhân Hàn. Vậy để cháu mượn hoa dâng Phật, cũng làm bác vui một chút. Phu nhân Hàn vốn đang giả bộ nghiêm mặt, nghe vậy liền bật cười. Quả nhiên có con gái là biết chiều mẹ. Tôi mỉm cười. Ba mẹ cháu nói tối nay cùng ăn một bữa. Vì Hàm Nghĩa cũng đã về, chi bằng chúng ta đi luôn bây giờ. Phu nhân Hàn gật đầu đồng ý, đặt hoa lên bàn trà rồi gọi chồng. Hàm Nghĩa ngồi xổm trước mặt tôi, nắm tay tôi. Tôi giãy mấy lần không ra, đành để yên. Coi như mặc kệ anh. Anh thực sự không còn dính líu gì tới cô ta. Đừng giận anh nữa được không? Tôi quay mặt đi, không nhìn, không đáp. Hàm Nghĩa vội nói, anh thực sự đã dứt khoát. Em tin anh đi. Từ đầu đến cuối, anh chỉ yêu mình em. Chỉ là anh quá nhớ em rồi, nên mới làm chuyện hồ đồ như thế. Em hiểu cho anh đúng không? Tôi thấy anh nói cũng đủ rồi. Định mở lời dịu xuống chút, thì nghe thấy tiếng bố mẹ Hàm Nghĩa. Hàm Nghĩa nghe thấy nhưng không hoảng, ngồi luôn xuống cạnh tôi, vẫn nắm chặt tay tôi. Tôi giật tay ra, đứng dậy chào bác trai, cháu chào bác. Bác trai gật đầu, chào hỏi đơn giản vài câu. Hàm Nghĩa cũng đứng lên, đi thôi. Mẹ đi cùng xe bố, em đi với anh. Mọi người đều không có ý kiến gì. Thế là cùng nhau đi. Đến nơi ăn cơm rồi. Trước khi xuống xe tôi nhìn Hàm Nghĩa. Lời hứa không chỉ là nói ra. Anh muốn có cơ hội, thì phải hành động. Cho em thấy anh làm chứ không phải nói. Hiểu không, chỉ lời nói là chưa đủ. Trong bữa ăn, hai nhà bắt đầu bàn đến chuyện hôn sự. Trước là do Trung Uyển đi du học, giờ cũng đã về. Chi bằng chọn ngày lành tổ chức hôn lễ. Đúng vậy, hai đứa cũng không còn nhỏ. Cũng đến lúc rồi. Bác trai Hàn nhìn sang chúng tôi. Ý các con thế nào, Trung Uyển? Con thấy hơi sớm. Chưa kịp nói hết câu, thì bị Hàm Nghĩa cướp lời. Chúng con nghe theo ba mẹ và bác cô. Tôi liếc nhìn Hàm Nghĩa, rồi lại nhìn các trưởng bối. Không biết phải nói gì. Hàm Nghĩa thấy tôi không từ chối thì mừng rõ, mặt tươi như hoa nở. Hai bên gia đình tiếp tục bàn chuyện cưới. Vậy chọn tháng 7 đi. Tháng 7 cũng đẹp, thời tiết cũng tốt. Chuyện hai nhà bàn hôn sự không giấu giếm. Chẳng mấy chốc ai cũng biết. Tiêu Tư Thần đang ngồi uống rượu trong phòng bao quán bar. Anh biết tâm trạng mình đang sai, nhưng anh không muốn kìm nén, chỉ muốn buông thả. Triệu Hoan bước vào, thấy Tiêu Tư Thần uống rượu một mình, hơi bất ngờ. Lão Tiêu,
Cậu sao vậy? Tiêu Tư Thần cười nhếch mép. Phải đấy, tôi sao vậy? Trung Uyển và Hàm Nghĩa sắp cưới. Tôi là bạn thân của họ. Chẳng phải nên vui sao? Triệu Hoan thấy không ổn. Không nhịn được hỏi, có chuyện gì vậy? Nhìn cậu như thất tình ấy. Tiêu Tư Thần không đáp. Cũng không phủ nhận. Triệu Hoan thở dài. Rồi muốn đổi chủ đề. Tiện miệng hỏi, cậu biết họ sắp cưới chưa? Câu này cậu biết chưa? Đợi một lúc. Không nghe thấy trả lời. Cậu quay sang nhìn Tiêu Tư Thần. Thấy sắc mặt anh ta càng khó coi. Chợt lóe lên một suy nghĩ hoang đường. Rồi buột miệng hỏi, người cậu nói là Trung Uyển à? Tiêu Tư Thần không phản bác. Im lặng 3 giây. Triệu Hoa nhảy dựng lên, mẹ ơi là Trung Uyển thật. Vậy cậu định làm gì đây? Tiêu Tư Thần suy nghĩ. Có lẽ sẽ phá hôn lễ. Tiêu Tư Thần nửa đêm gọi cho tôi. Trung Uyển, anh nhớ em lắm. Anh muốn gặp em. Giọng anh đứt quãng. Chỉ lặp lại 2 câu đó. Tôi thấy không ổn. Anh đang ở đâu? Anh không ổn rồi. Em đến tìm anh. Anh cứ ở yên đó. Đừng đi đâu cả. Giọng anh mơ màng truyền đến. Anh ở căn hộ. Tôi đến được chỗ Tiêu Tư Thần. Đã hơn 4 giờ sáng rồi. May là trước đó anh từng đưa tôi chìa khóa. Tôi mở cửa đi thẳng vào phòng ngủ anh. Tôi thấy Tiêu Tư Thần ngủ gục cạnh giường. Tôi khẽ chạm vào mặt anh. Có lẽ vì vừa vào từ ngoài. Tay tôi hơi lạnh. Vừa chạm thì anh lập tức tỉnh. Trung Uyển, em đến rồi. Tôi gật đầu. Sao lại ngủ dưới đất? Tiêu Tư Thần đáp. Em bảo anh đừng đi, sợ em tìm không thấy. Nên anh cứ nằm yên vậy. Tôi khẽ nhớn mày. Bị dáng vẻ ngoan ngoãn đó làm mềm lòng. Không kiềm được xoa đầu anh. Dậy đi, lên giường ngủ. Sao uống nhiều thế? Tiêu Tư Thần như học sinh bị hỏi bài. Thành thật nói hết trong lòng. Anh buồn, vì em sắp lấy chồng. Anh nắm tay tôi cầu xin. Đừng lấy chồng được không? Hàm nghĩa không tốt đâu. Tôi khẽ mỉm cười. Như câu cá gặp mồi ngon vậy. Sao lại không tốt, anh ấy tốt mà. Không tốt, Tiêu Tư Thần phản bác. Có em rồi còn nuôi người khác. Chúng ta không cần anh ta. Chúng ta chơi với nhau thôi được không? Tôi bật cười, ha. Anh ấy có người khác rồi. Nhưng anh cũng từng đứng về phía người ta mà. Nếu ngay từ đầu anh bảo vệ em, thì đâu đến mức như vậy. Tôi nhìn tay bị nắm lấy. Lại nhìn con cá cắn câu. Quyết tâm châm thêm lửa. Thế là tôi chui vào chăn Tiêu Tư Thần. Sáng hôm sau, tôi thấy anh đang nấu ăn. Trong bếp làm bữa sáng. Anh không đau đầu à? Tiêu Tư Thần chẳng nhớ chuyện tối qua. Nhưng anh cười tươi, không đau nữa. Tối qua làm phiền em rồi nhỉ? Nghe vậy tôi biết. Anh hoàn toàn không nhớ gì. Tôi cũng không nói thêm. Chỉ lắc đầu, không có gì đâu. Chỉ là lần sau đừng uống nhiều thế nhé. Không tốt cho sức khỏe đâu. Anh sẽ chú ý. Anh không kìm được hỏi. Hai người thật sự kết hôn sao? Tôi khẽ gật đầu. Người lớn đã quyết định rồi. Tôi quyết định cho anh ấy cơ hội nữa. Cũng là cho tình cảm chúng tôi thêm một lần. Nếu lại khiến tôi thất vọng, tôi sẽ không tha thứ lần nào nữa. Tiêu Tư Thần nghe vậy. Trong mắt thoáng nét u tối. Không lâu sau buổi triển lãm tranh bắt đầu. Hàm Nghĩa đến. Mang theo bó hoa và một món quà. Chúc mừng em, triển lãm rất thành công. Đã tiến gần thêm một bước đến ước mơ. Tôi nhận lấy. Sau đó đưa hoa cho nhân viên bên cạnh. Rồi ngẩng lên nhìn Hàm Nghĩa. Cảm ơn anh. Một lọn tóc nghịch ngợm rơi lên má tôi. Hàm Nghĩa thấy vậy. Liền đưa tay lên. Vén tóc tôi ra sau tai. Khi Thẩm Nam Khanh đến. Liền bắt gặp ngay cảnh tượng đó. Anh cầm hoa đứng yên một chỗ. Chợt nhớ đến cuộc gọi của chị gái. Nói cháu trai bà sắp cưới vợ rồi. Khóe môi Thẩm Nam Khanh hơi cứng lại. Cuối cùng anh sầm mặt bước tới. Cậu đến làm gì? Hàm Nghĩa thấy anh đến. Có chút bất ngờ. Thẩm Nam Khanh gật đầu. Nhìn tôi rồi đưa bó hoa tới. Chúc mừng em triển lãm thành công. Tôi nghiêng đầu mỉm cười với Thẩm Nam Khanh. Cảm ơn nhé. Hàm Nghĩa bên cạnh khẽ cau mày. Ánh mắt lướt qua lại giữa hai người. Cậu quen anh ấy à? Thẩm Nam Khanh lười nói nhiều, chỉ đáp, Anh nhìn quanh tác phẩm. Rồi mở lời bình thản. Dẫn anh đi xem nhé. Tôi gật đầu, được thôi. Tôi quay lại nói với Hàm Nghĩa một câu. Anh cứ đi xem quanh nhé. Thẩm Nam Khanh không hề liếc Hàm Nghĩa lấy một cái. Anh ấy đi cùng tôi ra phía trước. Sau khi tránh ánh mắt Hàm Nghĩa, Thẩm Nam Khanh ghé sát tai tôi hỏi, phòng nghỉ ở đâu? Tôi chỉ một hướng rồi bị kéo đi luôn. Tới phòng nghỉ. Thẩm Nam Khanh ép tôi vào cửa. Rốt cuộc em có ý gì? Tôi nói, em không hiểu anh đang nói gì. Vừa dứt lời thì Thẩm Nam Khanh đã hôn tới. Tôi bị bịt miệng. Định đẩy anh ra. Nhưng lại bị ôm chặt hơn.
Bên ngoài, Hàm Nghĩa thấy tôi và cậu biến mất, khẽ nhíu mày, định đi tìm thì bị ai đó chặn lại. Quay đầu thấy Tiêu Tư Thần và Triệu Hoan. Sao hai người tới đây? Triệu Hoan nhíu mày. Ý cậu là sao hả? Triển lãm của Trung Uyển, đương nhiên phải tới rồi. Tiêu Tư Thần luôn đi quanh sảnh, không chú ý bọn họ nói gì. Mãi không thấy tôi đâu mới quay sang hỏi Hàm Nghĩa. Trung Uyển đâu? Nhắc đến tôi, Hàm Nghĩa liền nhíu mày. Cô ấy với cậu tôi vừa đi về hướng kia. Tiêu Tư Thần nhíu mày, cậu của cậu. Triệu Hoan cũng bất ngờ. Ý cậu là Thẩm Nam Khanh. Hàm Nghĩa gật đầu, rồi nói ra nghi hoặc của mình. Không hiểu sao hai người họ lại quen nhau thân thiết như vậy. Triệu Hoan cười. Chuyện đó dễ hiểu thôi. Chắc là để đầu tư ấy mà. Kết thúc triển lãm, vừa về đến nhà tôi đã nhận được tin nhắn. Thẩm Nam Khanh, hủy hôn với Hàm Nghĩa đi. Tôi không trả lời. Còn chưa tới phần hay mà. Chút chiếm hữu đó có là gì? Vài ngày sau, Thẩm Nam Khanh nhìn tin nhắn đã gửi. Chẳng có hồi âm gì. Anh khẽ nhíu mày. Gọi điện cho tôi, em đang ở đâu? Tôi cười nhạt, ở căn hộ chứ đâu. Thẩm Nam Khanh lập tức nói, đợi anh ở đó. Chưa đến nửa tiếng, Thẩm Nam Khanh đã đến. Tôi mới vừa mở cửa, cổ tay tôi bị anh nắm lấy, sau đó bị đẩy sát vào cửa. Tôi nói em và Hàm Nghĩa hủy hôn đi. Em không nhận được tin sao? Nhìn người đàn ông mắt đỏ, vì tức giận trước mặt, tôi vẫn mỉm cười. Hủy hôn giờ không dễ đâu. Chúng tôi đính hôn đã lâu rồi mà. Mới về nước là nói hủy hôn, lại ngoan ngoãn đồng ý, rồi đi kết hôn với Hàm Nghĩa. Thẩm Nam Khanh tức đến phát điên. Lý do kiểu gì vậy chứ? Chỉ là hủy hôn thôi mà. Hôn ước thôi mà. Có gì khó đâu. Lúc tôi ra nước ngoài mẹ Hàm Nghĩa vốn đã không hài lòng. Giờ tôi về lại đòi hủy hôn. Bà ấy giận lắm đấy. Tôi lạnh nhạt nói. Thế mới khó xử. Không hề sợ Thẩm Nam Khanh. Anh ấy tức đến mức muốn nổ phổi. Nếu em không nói được, thì để anh nói. Tôi vội giữ lấy anh ấy. Đừng mà. Tôi không muốn bị lời ra tiếng vào. Thẩm Nam Khanh cuối cùng cũng hiểu ra. Anh bình tĩnh lại. Trung Uyển, em có muốn hủy hôn không? Tôi thu lại nụ cười, nhìn anh mà không đáp. Anh gật đầu, cười lạnh, anh hiểu rồi. Là anh đa tình rồi. Nói xong liền buông tay tôi, rồi mở cửa bước đi. Tới bên xe mình, anh không kìm được nữa, đá mạnh vào cửa xe. Sau khi về nhà, Thẩm Nam Khanh lại bảo trợ lý điều tra cháu mình. Trợ lý Hàm Nghĩa biết sếp đang giận, không dám chậm trễ. Rất nhanh đã tìm được manh mối. Sếp, đây là tình hình sau khi cô Trung ra nước ngoài. Liên quan đến anh Hàn. Mời ngài xem thử. Thẩm Nam Khanh lật hồ sơ. Thấy ảnh một người phụ nữ lạ. Anh khẽ nhíu mày. Trợ lý thấy vậy, vội vàng giải thích. Sau khi cô Trung ra nước ngoài, anh Hàn nuôi cô này. Thẩm Nam Khanh quay đầu nhìn trợ lý. Cậu nói gì? Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.